Xin chào quý anh chị và các bạn đang theo dõi video của Khanh. Quý anh chị và các bạn đang quan tâm đến một chiếc xe đến từ châu Âu để cho nâng tầm cuộc sống mình lên, nâng tầm trải nghiệm lên, bởi vì chúng ta đã chạy những chiếc xe Nhật chán rồi. Và chọn một chiếc xe 5 chỗ gầm cao, vừa kiểu CS5, kiểu Tucson ở một phân khúc xe sang. Thì chúng ta sẽ có lựa chọn là Merc GLC, rồi BMW X3. Nhưng khi quý anh chị chọn những xe đó, mình đi từ xe châu Á lên, lo ngại nhất đó là chi phí bảo dưỡng, chi phí vận hành. Thì đây, Khanh sẽ chia sẻ cho mình một giải pháp. Volvo XC60, một chiếc xe đến từ Thụy Điển, vẫn mang đặc tính những chiếc xe châu Âu, có động cơ 320 mã lực và khung gầm châu Âu, nhưng chi phí bảo dưỡng châu Á. Volvo XC60, tại sao Khanh nói như vậy? Bởi vì các xe Volvo bán ra tại thị trường Việt Nam đều được 3 năm miễn phí bảo dưỡng và bảo hành 3 năm 100.000 cây. Đối với phiên bản XC60 sử dụng động cơ Hybrid Recharge thì bộ pin sẽ được bảo hành 8 năm. Và đối với pin của xe Volvo nói chung, quý anh chị hư cell nào thì thay cell đó, chứ không phải thay cả một bộ pin. Như vậy sẽ làm giảm giá thành, giảm chi phí sử dụng của quý anh chị xuống rất nhiều. Và đối với XC60 sẽ có phân phối tại Việt Nam 3 phiên bản, và đứng kế bên phải Khanh đây là phiên bản R-Design. Phiên bản R-Design mang phong cách thể thao trẻ trung dành cho những anh chị đang trẻ tuổi và mình thích phong cách. Phiên bản Inscription sẽ khác với R-Design ở chỗ là nội thất của nó bằng gỗ. R-Design nội thất của nó, những cái viền nó bằng nhôm. Đối với phiên bản Inscription sẽ mang phong cách chỉnh chu, lịch lãm, dành hướng đến những anh chị là những anh chị lãnh đạo và thích về cái vẻ trầm tính. Ngoài ra, quý anh chị thích về trải nghiệm một chiếc xe điện thì phiên bản Hybrid của XC60 sẽ cho mình trải nghiệm đó. Phiên bản Hybrid XC60 có thể sử dụng hệ thống điện thuần điện đi được 50 km mà chúng ta không tốn một giọt xăng nào hết. Nhưng nếu quý anh chị sử dụng vừa kết hợp động cơ điện, động cơ xăng thì chỉ tốn 3 lít 100 km. Đó là những chia sẻ của Khanh về chiếc Volvo XC60. Bây giờ Khanh sẽ chia sẻ giá bán của Volvo XC60 phiên bản R-Design dành cho nhà mình nha. Volvo XC60 phiên bản R-Design có giá bán bằng với giá bán phiên bản Inscription sử dụng chung động cơ B6 là 2 tỷ 220 triệu. Để lăn bánh tại thành phố Hồ Chí Minh, chúng ta sẽ cộng tổng giấy tờ là 2 tỷ 464 triệu. Quý anh chị mua lăn bánh ở tỉnh thì sẽ rẻ hơn 19 triệu. Nếu quý anh chị cần hỗ trợ vay qua ngân hàng cái chiếc xe này, quý anh chị chuẩn bị trước giùm Khanh là 688 triệu là đã có thể lăn bánh chiếc xe này về rồi. Phần còn lại sẽ được hỗ trợ qua ngân hàng với gói lãi suất 7.5 cố định suốt thời gian 8 năm không đổi. 7.5% một năm nha, chứ không phải là 7.5% một tháng đâu. Nếu quý anh chị thích về công nghệ xăng điện, giống như Khanh chia sẻ, một cái chiếc xe đi xe điện, thuần điện, đi 50 km, hết điện, kích hoạt động cơ xăng. Rồi, thì cái phiên bản Recharge sẽ giúp cho mình. Đối với phiên bản Recharge thì nó sẽ đắt hơn động cơ B6, R-Design và Inscription. Là giá bán của nó là 2 tỷ 750 triệu, còn để lăn bánh luôn là 3 tỷ 047 triệu. Quý anh chị mua qua ngân hàng chuẩn bị trước giùm Khanh là 847 triệu là đã có thể đem xe về. Đây là giá phí lăn bánh của biển số thành phố Hồ Chí Minh. Còn nếu quý anh chị ở tỉnh thì sẽ có phí lăn bánh biển số thấp hơn 19 triệu. Sau khi tìm hiểu giá bán cũng giống như chính sách vận hành, cũng giống như chính sách bảo dưỡng, cũng giống như chính sách thay pin trên chiếc Volvo XC60 sử dụng động cơ B6 và T8, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu cái chiếc xe này có gì hay nha. Cái hay ở Volvo đó là hệ thống an toàn. Volvo nổi tiếng về hệ thống an toàn. Ở trên các chiếc xe Mercedes, BMW, Lexus hiện tại vẫn chưa có được trang bị
chức năng bám đuôi xe phía trước, giữ khoảng cách so với xe phía trước, hỗ trợ đánh lái, tự động phanh. Đây là những tính năng an toàn cực kỳ hữu ích khi chúng ta vận hành một chiếc xe ở đường cao tốc và bất kỳ cung đường nào. Volvo có trang bị cho quý anh chị. Rất là nhiều anh chị thắc mắc, những chiếc xe 1 tỷ đến 1,5 tỷ đã có, nhưng tại sao lên chiếc xe 2 tỷ, 3 tỷ lại không có? Đây, thì Volvo là câu trả lời cho quý anh chị, sẽ giải đáp được cho quý anh chị những cái hệ thống an toàn này nếu quý anh chị cần. Hệ thống camera 360 độ phần đầu xe. Đối với R-Design thì quý anh chị sẽ thấy những cái hốc gió này là màu đen. Còn phiên bản Inscription thì nó sẽ có một cái viền chrome chạy ngang giúp cho chiếc xe sang trọng hơn. Còn cái hốc gió màu đen này sẽ giúp cho chiếc xe thể thao hơn rất là nhiều. Về hệ thống cảm biến trên xe mình, mỗi bên có 3 cảm biến, tổng cộng 6 cảm biến ở phần đầu xe. Đối với phiên bản Volvo XC60 sẽ giúp cho mình một chức năng nữa, đó là hỗ trợ đổ song song, hỗ trợ đổ vuông góc, hoàn toàn tự động. Quý anh chị chỉ cần ngồi chuyển cần số, chiếc xe sẽ gieo vào song song, gieo vào vuông góc theo yêu cầu của mình. Tiến đến bên hông, đây là bộ mâm 19 inch cho phiên bản R-Design. Còn phiên bản Inscription sẽ có bộ mâm cũng 19 inch nhưng mà kiểu mâm khác, sẽ mang phong cách lịch lãm hơn. Còn đây mang phong cách thể thao. Phần gương hậu của xe Volvo XC60 tích hợp đèn báo rẽ, tích hợp cảnh báo điểm mù trên gương. Đó là những cái công nghệ rất là cơ bản trên xe Volvo, bởi vì đây là một chiếc xe an toàn. Và phần mặt gương luôn có tính năng sấy gương để giúp cho mình đi tốt hơn vào những điều kiện thời tiết xấu. Tất cả các tay nắm cửa của xe Volvo đều sử dụng cảm ứng quẹt, lóc cửa, đưa tay vào, mở cửa, cực kỳ tiện luôn. Về tiêu hao nhiên liệu, Khanh chia sẻ chiếc xe Volvo XC60 này có mức tiêu hao nhiên liệu hỗn hợp rơi vào khoảng 9 lít 100 cây, trung bình khoảng đó. Nếu quý anh chị đi đường tại thành phố Hồ Chí Minh thì nó rơi vào khoảng 12 lít 100 cây. Quý anh chị đi đường trường thì nó khoảng 8 lít đến 9 lít 100 cây. Tất cả các xe Volvo đều được trang bị cốp điện và có chức năng đá cốp thông minh. Quý anh chị cầm hai tay hai túi đồ, đá cốp là bỏ vào thôi. Hàng ghế sau của Volvo XC60 phiên bản 2022 có sự thay đổi nhỏ so với phiên bản 2021. Đó là hệ thống điều hòa. Xe mình sử dụng hệ thống điều hòa 4 vùng độc lập, trong khi phiên bản 2021 nó chỉ có 3 vùng độc lập thôi. Cửa gió trụ B, cửa gió ngay vị trí này sẽ giúp cho mình giải nhiệt tốt hơn ở những điều kiện trời trưa nóng nực. Hệ thống loa của xe là Power Winking sẽ giúp cho mình ngồi trong xe giải trí như một cái rạp hát. Và phiên bản Inscription cũng giống như phiên bản R-Design thì đều sử dụng hệ thống loa Power Winking sẽ giúp cho mình có nhiều trải nghiệm về âm thanh hơn. Đối với hàng ghế sau, khoảng để chân rất là rộng. Về kích thước, tuy đây là chiếc xe 5 chỗ nhưng bằng một chiếc xe 7 chỗ 5+2 đến từ châu Á. Về hàng ghế xe mình sẽ không có ghế da Nappa. Đây là xe nhập khẩu nguyên chiếc tại Malaysia, không có da Nappa. Nhưng chất liệu da cũng rất là cao cấp. Và một cái đặc biệt nữa của xe Volvo Khanh muốn chia sẻ, đó là nhà sản xuất luôn chú trọng đến phần an toàn. Đây là chiếc ghế dành cho trẻ em. Nếu bé của mình cao 115 cm và có cân nặng 22 đến 36 kg thì mình nên là sử dụng cái tính năng này để cho cái bé ngồi sau cao hơn, và khi chúng ta ngồi ở ghế tài xế chúng ta lái thì quan sát bé dễ dàng hơn ở vị trí này. Và vị trí của Khanh ngồi cũng có thể điều chỉnh cái ghế cao lên. Đây là những cái yếu tố nhân văn trong cái việc thiết kế một chiếc ô tô trên cái xe Volvo. Đối với phiên bản Inscription nó sẽ có sự khác nhau về cần số. Cần số của phiên bản Inscription nó là pha lê, nhưng cần số của phiên bản R-Design nó sử dụng dạng da. Rồi, chỉ khác nhau mỗi cần số thôi, tùy theo phong cách của từng anh chị nha. Và giống như Khanh chia sẻ, đây là những cái phần ốp viền nhôm. Đây, những cái phần ốp viền nhôm trên phần táp lô của mình. Thì đây là phong cách R-Design.
Còn phiên bản Edition thì nó sẽ là ốp gỗ để trong chiếc xe nó mang phong cách lịch lãm hơn. Đây là phong cách thể thao nha. Vô lăng bọc da. Rồi hệ thống an toàn của xe bao gồm có hệ thống đèn tự động, cụp xuống khi gặp vật cản, cũng giống như ánh sáng đối diện, giúp cho người lái và người đối diện không bị chói mắt. Xe mình sẽ có đầy đủ hệ thống kết nối Android Auto, Apple CarPlay để cho mình giải trí. Về phần cụm radar ở đây sẽ giúp cho quý anh chị là hỗ trợ đánh lái, giữ làn đường. Cụm radar, đây là cụm radar bám đuôi xe phía trước. Cụm radar và cụm camera ở vị trí này sẽ làm việc này cho quý anh chị. Gương hậu trong xe là chống chói. Đối với Volvo XC60 có một cái điểm hay, đó là cái nút bấm cửa sổ trời của mình nó là cảm ứng, chấm vào là trượt vào thôi, nó không có dạng nút và tất cả chỉ trượt vào. Và khi quý anh chị mở đèn chấm vào rất là nhẹ, tất cả là cảm ứng. Tắt đèn chấm vào rất là nhẹ, chúng ta sẽ không chọt vào nữa, mà trên cái chiếc xe này tất cả là cảm ứng ở phần trên nha. Rồi Khanh chia sẻ để quý anh chị mình đừng có lấy làm lạ khi mà sử dụng cái chiếc xe Volvo XC60 đem về mình không thấy nút bấm mà mình không biết bấm ở đâu. Tại vì nó tất cả là cảm ứng hết rồi. Bấm vào nhẹ nhàng, đó, rất là nhẹ nhàng. Về phần ghế của xe Volvo là một điều thiếu sót nếu không chia sẻ. Xe Volvo được thiết kế có bệ đỡ phần đùi, giúp cho quý anh chị đi những điều kiện xa, mình lái xe lâu ngày, lái xe có thời gian dài thì cái phần đùi mình sẽ dễ chịu hơn rất là nhiều. Đây, phần lưng ghế có rất là nhiều tư thế, đúng không ạ? Rồi, đối với ghế của Volvo được thiết kế chống đau lưng, quý anh chị ngồi sẽ rất là thoải mái. Có thể quý anh chị mới lên ngồi chiếc Volvo, cái ghế này sao nó cứng hơn xe châu Á, nhưng không. Điều đó quý anh chị sẽ cảm nhận thoải mái hơn khi quý anh chị càng ngồi càng thích. Bởi vì cái ghế này giúp cho quý anh chị đi đường dài cực kỳ dễ chịu. Một cái video nho nhỏ chia sẻ về những tính năng, giá bán XC60. Quý anh chị cảm thấy cái chiếc xe này vừa mắt, hợp nhãn, quý anh chị đừng quên móc điện thoại gọi ngay số điện thoại của Khanh 0788 555 444. Khanh sẽ chia sẻ và giải đáp các thông tin liên quan đến chiếc xe Volvo XC60 để quý anh chị có thể đem nó về tại nhà. Cảm ơn quý anh chị luôn theo dõi video của Khanh. Xin chào và xin hẹn gặp lại ở các video sau. Bye bye.